Dì rất yêu các cháu, chúc các cháu hạnh phúc. Bác chúc cháu trăm năm hạnh phúc. Nhớ hồi cấp 2 không? Chúng mình viết thư còn khóc cả đoạn đường ấy. Thôi hôm nay đến chúc mừng hạnh phúc của Linh. Chúc cậu với chồng trăm năm hạnh phúc. Sang năm mà bọn tớ mà đám cưới thì cũng phải gửi lời chúc này bọn tớ nhá. Ăn quà thì bản năng rồi, ngày nào cũng bị bắt. Ngày nào mà không ghi sổ đồ bài bạn thì nhớ. Bộ đôi Linh Nhung trèo rào ấy. Hay đi xin tiền lẻ để ăn quà. chúc mừng năm mới. Chúc mừng hạnh phúc cô chú. Đã biết nói đâu mà nói. Thôi, cái giờ tôi lại. Chúc mừng và phúc các bạn. Chào thằng em của chị. Chị nhớ ngày nào mày vẫn còn bé bỏng, đòi ngủ với chị, vậy mà bây giờ mày đã lớn và đi lấy vợ rồi đấy. Chị chả có lời gì để nói với thằng em của chị đâu, chị chỉ chúc mày thật hạnh phúc, sống thật hạnh phúc bên người vợ yêu quý và có một đàn con thật là xinh xắn nhé. Chúc mừng hạnh phúc hai em. Thay mặt gia đình, xin chúc cô dâu chú rể là sống với nhau thật là hạnh phúc, con đàn cháu đống và cháu dâu thì là đúng nghĩa là dâu hiền. Và Ngọc Anh thì sẽ là rể thảo của gia đình. Và chúc hai cháu luôn luôn mạnh khỏe, vui tươi mạnh khỏe. Cuối năm đẻ thằng con cháu trai, kể cụ lên cụ đó bế nhá. Mà bà mong các cháu là mạnh khỏe, vui tươi thì là đến cuối năm đẻ thằng quà để đưa về chơi với cụ. Cái lễ thành hôn của hai bạn, trong đó có bạn của tôi đó là Thùy Linh, một cô dâu xinh xắn sau khi make up, nhưng mà thực chất là ngoài đời thì xấu như ma làm ấy. Mà hôm nay đeo nhiều vàng thì nó thế thôi các quý vị ạ. Kết thân với nhau trong một lớp học hóa, từ đó trở đi thì bạn Thùy Linh luôn luôn dụ dỗ tôi bỏ học và chẳng bao giờ cho tôi đi học nữa. Suốt ngày rủ lên nhà bạn Thùy Dương ạ, Facebook Thùy Dương ạ, để chơi bời đàn đúm bù khú. Thì chúc anh Ngọc Anh và bạn Thùy Linh trăm năm hạnh phúc, sớm sinh quý tử. Vẫn biết bù khú với nhau từ lúc mặc bìm. Luôn luôn hạnh phúc bên nhau, các kiểu. Mong rằng là kết hôn thì không xa rời hội độc thân, vẫn luôn có mặt trong mọi buổi tụ tập, ăn uống chè chén. Vâng, và rồi là những lời chia sẻ vô cùng sâu sắc và ý nghĩa. Tôi xin chân thành cảm ơn các bạn. Và sau đây, chúng tôi xin có một lời chúc đã vô cùng đặc biệt đối với anh Ngọc Anh và bạn Thùy Linh. Vâng, và 1, 2, 3, chúc mừng năm mới! Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay đã đến với chương trình game show của Ngọc Anh và những người bạn. Hôm nay Ngọc Anh có vui không bạn? Ơi, vui lắm bạn ơi. Tao cũng vui. Hôm nay là sinh nhật tao, cảm ơn mày đã đến. Cảm ơn Linh nhá. Linh đã giữ thằng bạn anh đi.